Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn thêm một loại nước chấm nữa. Nếu như ở miền Nam của mình có nước mắm chua ngọt thì ở miền Trung lại có nước chấm mắm nêm, và ở miền Bắc thì lại có nước chấm mắm tôm. Rồi hôm nay thì mình sẽ làm nước chấm mắm nêm để mình ăn với thịt luộc nè, rồi bún cũng như là các loại rau sống mình cuốn với bánh tráng. Và mới nói thôi thì đã thấy thèm rồi đó các bạn. Rồi bây giờ thì mình sẽ bắt tay vào thực hiện nha. Thì để làm nước chấm mắm nêm mình sẽ chuẩn bị ở đây là một củ hành tím, 5 tép tỏi nhỏ, nếu như mà tỏi to hơn thì các bạn giảm lại nha. Rồi một trái ớt sừng không cay, ai ăn cay được thì sử dụng ớt hiểm, 2 nhánh sả, 200g khóm, có nơi còn gọi là chứa hoặc là thơm. Rồi đây là chanh. Chanh thì mình chỉ sử dụng khoảng 1 muỗng canh nước cốt chanh thôi, để cho mắm nêm của mình nó có cái vị chua nhẹ. Rồi ở đây là mắm nêm. Các bạn có thể là tìm mua ở siêu thị hoặc là ở các chợ, chỉ cần nói mắm nêm là người ta sẽ bán cho các bạn. Rồi ở đây là tương ớt xí muội. Rồi ở đây là đường. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt tay vào thực hiện nước chấm mắm nêm này nhé. Rồi đây là các nguyên liệu sau khi mình đã băm nhuyễn ha. Đây là sả, ớt, tỏi, hành tím, và đây là khóm mình đã cắt nhỏ ra. Riêng đối với khóm thì chúng ta cần phải đi xay nhuyễn thì nước chấm của mình nó sẽ ngon hơn. Các bạn sẽ cho vào trong khóm 100ml nước lọc, rồi tiếp tục xay cho thật là nhuyễn. Rồi tiếp theo các bạn bắt lên bếp cho mình một cái chảo như thế này. Các bạn cho vào đây 4 muỗng canh dầu ăn. Sau khi dầu đã nóng các bạn để mức lửa nhỏ vừa. Đầu tiên thì mình sẽ cho hành tím và tỏi vào. Đảo sơ qua thấy tỏi và hành tím bắt đầu thơm thì cho sả vào. Cho hết sả băm vào luôn nha các bạn. Sả các bạn băm càng nhuyễn càng tốt. Rồi sả bắt đầu thơm luôn rồi và chuẩn bị vàng thì mình cho ớt băm vào. Đây là ớt sừng nha các bạn, nó không có cay, nó chỉ hơi the the thôi. Mình làm để khi mà nhà mình có trẻ nhỏ thì vẫn có thể ăn được. Các bạn sẽ phi đến khi nào mà sả nó vàng luôn thì mình sẽ vớt ra một nửa. Rồi sau khi sả đã vàng rồi các bạn tắt bếp, tạm thời tắt bếp, mình sẽ vớt ra một nửa. Mình vớt cái xác thôi nha các bạn, mình cho ra chén này. Rồi lúc này mình còn lại một ít sả, tỏi, ớt ở trong chảo. Lúc này thì các bạn nhớ là mình phải tắt bếp nha. Mình tạm thời tắt bếp rồi mình mới cho mắm nêm vào để tránh cho nó bị văng đó. Hôm nay mình sẽ cho vào đây là 5 muỗng canh mắm nêm. Ồ, bị lố rồi đó. 2, 3, 4. Mắm nêm này được làm từ cá cơm các bạn. Mình đã tắt bếp rồi mà nó vẫn còn nóng đó, nó muốn bị văng luôn rồi. Nhớ là tắt bếp nha. Rồi cho vào đây khóm xay, 5 muỗng canh mắm nêm. Mình sẽ cho vào đây là 3 muỗng canh đường và 1 muỗng canh tương xí muội. Tương xí muội là nó cay cay và có cái vị chua nhẹ. Rồi bây giờ bật bếp trở lại và để mức lửa nhỏ. Giờ mình sẽ nấu cho hỗn hợp này nó sôi trở lại. Mình trộn đều lên. Có thể hớt bớt cái bọt này đi. Này là bọt khóm á các bạn, nó cũng không có gì. Ai kỹ thì hớt nha. Bây giờ các bạn nấu đến khi nào mà hỗn hợp mắm nêm này nó sôi trở lại và đường nó tan hết là mình có thể tắt bếp rồi. Lúc này các bạn cũng có thể là nêm lại xem là nó đã vừa, nó hợp với khẩu vị ăn gia đình các bạn chưa nha. Nếu mà nó còn hơi nhạt thì mình cho thêm mắm nêm. Rất là vừa luôn các bạn ơi, quá ngon. Lúc này thì nó đã có cái vị ngọt ngọt, mặn mặn, cay cay, và đặc biệt là rất là thơm cái mùi sả luôn.
sả, tỏi rồi đó các bạn, nó rất là thơm, không có thấy hôi một chút xíu nào hết á. Thường á thì khi mình ăn mắm nêm á mình sợ cái mùi hôi của nó, nhưng mà với cái công thức này, với cách nấu này á thì hoàn toàn là không có còn cái mùi hôi luôn, rất là thơm ngon. Rồi đường đã tan hết rồi đó, nó vừa sôi lăn tăn như thế này thì mình đã có thể chờ thêm khoảng chừng 2 phút nữa rồi mình tắt nha, để cho cái mắm nêm nó chín kỹ đó. Đường tan hết, nấu thêm 2 phút rồi hả, tắt nha các bạn, để mắm nêm nó chín thật kỹ rồi mình trút ra chén. Liều lượng bấy nhiêu đây là được cũng cỡ gần một chén lớn đó. Rồi như vậy là đã hết 2 phút ha các bạn. Đây lúc này mình quan sát mình thấy là cái nước chấm mắm nêm của mình nè, nó loãng như thế này nè. Nhưng mà khi mình cho ra chén á, một chút nữa nó nguội bớt thì nó sẽ sánh hơn một chút là nó vừa luôn. Mắm nêm á, thì mình làm cho nó sền sệt đó, chứ đừng có loãng quá, cũng đừng có đặc quá. Rồi được rồi đó các bạn, quá thơm luôn, màu quá đẹp luôn ha. Rồi đây là chén mắm nêm của chúng ta. Rồi đây là hỗn hợp tỏi, sả, ớt mình đã phi vàng và mình để lại một nửa nè, lúc này mình mới cho vào đó, thì cái chén nước chấm của mình nó sẽ ngon hơn và nó đẹp mắt hơn các bạn. Như vậy là mình làm được một chén to luôn. Này thêm một đĩa thịt luộc nè, rồi bún cũng như là rau, bánh tráng rồi đó các bạn, rồi mình gói mình ăn thôi. Rồi sau khi mình đã cho hỗn hợp sả phi còn lại mình cho vào chén mắm nêm. Bây giờ thì chén mắm nêm của mình nó chỉ có cái vị ngọt và vị mặn thôi. Mình muốn cho nó có cái vị chua nhẹ để mình ăn nó sẽ không có bị ngán, cho nên là mình sẽ cho thêm vào đây một muỗng canh nước cốt chanh. Và mình có một lưu ý đến với các bạn là đối với bất cứ các loại nước chấm nào mà các bạn có sử dụng nước nóng, cũng như là không riêng gì về cái nước chấm mắm nêm này, thì các bạn cần phải để cho nó nguội bớt hoặc là nó nguội hoàn toàn. Lúc đó thì các bạn mới vắt nước cốt chanh vào hoặc là nước cốt tắc vào. Như vậy thì nước chấm của mình nó sẽ không có bị đắng nha. Đây là một lưu ý quan trọng mình muốn chia sẻ với các bạn. Rồi bây giờ thì kỹ hơn nữa thì mình dùng cái muỗng nhỏ thế này, rồi mình cạo nhẹ chứ mình không vắt luôn, bởi vì nó đắng là do cái lớp vỏ bên ngoài hoặc là do hạt tắc. Mình nhắm chừng khoảng 1 muỗng canh thôi nha các bạn. Rồi giờ mình trộn đều lên một lần nữa là mình đã xong nước chấm mắm nêm rồi. Rồi mình chúc cho tất cả các bạn sẽ thành công với công thức làm nước chấm mắm nêm để mình ăn với các món như là thịt luộc nè, với bún hoặc là các loại rau sống mình cuốn bánh tráng cũng rất là phù hợp, rất là ngon. Nếu như các bạn cảm thấy yêu thích công thức này thì đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh để ủng hộ cho mình. Mọi góp ý và thắc mắc của các bạn về công thức nước chấm này hãy comment trực tiếp vào bên dưới, mình sẽ dành thời gian nhanh nhất phản hồi đến với các bạn. Các bạn đừng quên nhấn vào cái chuông đỏ kế bên để có thể nhận được những thông báo mới nhất về những món ăn mới nhất của mình. Một lần nữa cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi clip của mình ngày hôm nay. Hẹn gặp lại. Bye bye.